Brisbane là thủ phủ của bang Queensland và cũng là thành phố lớn thứ 3 của nước Úc. Brisbane nằm bên dòng sông Brisbane River, cách Sydney khoảng 900 km về phía bắc và nổi tiếng với khí hậu cận nhiệt đới, ấm áp gần như là quanh năm. Thành phố này có lịch sử hơn 200 năm thôi, ban đầu từng là một thuộc địa dành cho tù nhân của Anh vào đầu thế kỷ thứ 19. Nhưng ngày nay thì Brisbane đã trở thành một trong những thành phố đáng sống nhất trên thế giới, nơi hội tụ với thiên nhiên, nghệ thuật và phong cách sống rất là thoải mái của người Úc. Như vậy thì Brisbane thực sự có gì đặc biệt? Nào, hôm nay hãy cùng Vinh khám phá thành phố này từ những góc rất là thú vị, từ skyline, nghệ thuật đường phố cho đến những trải nghiệm rất là đặc trưng của Queensland. Hello Kangaroo. Nghe Kangaroo là biết Vinh đang ở đâu rồi ha. Vinh đang ở Úc cả nhà ơi. Và đợt trước thì Vinh đi biển đảo Hawaii. Tập này thì mời mọi người cùng Vinh khám phá thành phố Brisbane của bên Úc nha. Đợt này thì Vinh đi cùng với các bạn KOL khác cũng ở trong đoàn của Vinh, được Tổng cục Du lịch Brisbane mời đến, cho nên chuyến đi này Vinh sẽ được bao trọn gói và sẽ được mọi người chăm sóc cho mình. Chỉ việc quay và giới thiệu những điểm đến cho mọi người xem thôi. Nào, hãy cùng Vinh khám phá trong tập vlog này nha. Mình đang tiến về khu vực City Hall. Đợt trước mình đến đây thì đang sửa, bây giờ quay trở lại thì đẹp hơn nhiều. Khi đi du lịch đó, cái thời điểm đó rất là quan trọng. Mình đi lúc nào, mùa nào thì những cái trải nghiệm của mình nó đều khác nhau hết. Và điểm dừng chân đầu tiên của Vinh ngày hôm nay là City Hall và quảng trường King George Square. Tòa nhà này được xây từ năm 1930 và được xem là một trong những biểu tượng lịch sử của Brisbane. Tháp đồng hồ ở đây cao gần 92 mét, từng là công trình cao nhất thành phố suốt nhiều thập kỷ. Còn King George Square thì giống như là trung tâm sinh hoạt của người dân Brisbane, nơi thường xuyên diễn ra các sự kiện lớn, lễ hội và cả những buổi biểu diễn ngoài trời. Nước Úc đã từ lâu rất là nổi tiếng với chất lượng đời sống rất cao, từ giáo dục, y tế, môi trường sống cho đến hệ thống phúc lợi xã hội. Vì vậy mà mỗi năm có rất là nhiều sinh viên quốc tế, trong đó có rất là nhiều bạn trẻ Việt Nam mình đến đây để học tập và trải nghiệm cuộc sống. Thời gian bay từ Việt Nam mình sang Úc thì chỉ mất khoảng 8 đến 9 tiếng bay, nên đây cũng là một trong những điểm đến được rất là nhiều du khách Việt Nam mình yêu thích. Lamington. Bánh này là giống bánh bông lan của mình. Bánh bông lan nhưng mà không có nghe mùi lemon nha. Bang Queensland còn được gọi là Sunshine State, bang của ánh nắng. Và nơi đây cũng là cửa ngõ để khám phá một trong những kỳ quan thiên nhiên nổi tiếng nhất hành tinh là Great Barrier Reef, rạn san hô lớn nhất thế giới, dài hơn 2.300 km và mình có thể nhìn thấy từ ngoài không gian. Vegemite. Vinh sẽ thử cái món này. Món này cũng là cái món đặc sản của Úc và rất là, nghe nói hơi khó ăn. Hơi khó ăn á. So I take the whole thing or just one bite? Small. Be a man. Just take a bite. Take just in case. Maybe he'll take whole. Not too much. Very salty. Too much. Too much salty. Mặn quá. Không có nước. Mặn quá. But you feel alive now, don't you? Yeah, you're alive. It either makes you alive or kills you. No, you need sparkling. Almost kill me. Yeah. Ở đây mình thích quá, kiểu cổ điển và đồ kiểu boutique hơn. Phía bên ngoài là mình thấy những cái thương hiệu lớn và phổ biến, và bên trong này là những cái thương hiệu của Úc và designer. Thì mình đang tưởng tượng giống như mình đi vào một bảo tàng chứ không phải đi chợ nữa. Chợ gì mà đẹp thế. Nếu các bạn đến với cái arcade này thì mình nhớ là dùng cái afternoon tea ở đây rất là xinh, kiểu hơi cổ điển, nhìn hoàng gia ghê. Trưa hôm nay thì cả đoàn ăn trưa kiểu picnic ở trong công viên bên cạnh bờ sông, khung cảnh rất là thơ mộng. Và cái điều mình rất thích ở đây đó là những loại chim. Có một cái chú chim lông trắng kia rất là xinh đẹp, cứ đi dạo xung quanh mình vậy đó, không có sợ mình. Cho nên là mình thấy đời sống ở Úc cũng là một trong những nơi rất là tốt về chất lượng cuộc sống. Mọi người có thể hòa mình vào thiên nhiên nè. Đây nha, mọi người thấy cái cảnh picnic thiệt là đáng yêu.
phần ăn của mỗi người ngày hôm nay là có cold cut, cheese nè. Được ăn rồi. Ừ. Này mà vào thu, vào đông là sẽ thích hơn nhiều ha. Thời tiết mát mẻ rồi mọi người ra đây picnic. Sau khi đi bộ khám phá trung tâm thành phố thì Vinh đến với Kangaroo Point Cliffs Park để ăn trưa và ăn kiểu picnic. Nơi này nổi tiếng với những vách đá tự nhiên nhìn thẳng ra skyline của Brisbane. Thực ra thì nơi này có nhiều vách đá được hình thành từ đá núi lửa cách đây hàng triệu năm và ngày nay trở thành một trong những điểm ngắm cảnh đẹp nhất thành phố. Rất là nhiều người địa phương đến đây để leo núi, chạy bộ hoặc là đơn giản chỉ ngồi thư giãn ngắm hoàng hôn bên dòng sông Brisbane. Buổi chiều thì Vinh ghé qua James Street, một trong những khu phố thời trang và lifestyle nổi tiếng nhất của Brisbane. Nơi đây tập trung rất là nhiều những cửa hàng boutique, designer, các thương hiệu quốc tế, cùng với những quán cà phê và nhà hàng rất là đẹp. Và điểm đặc biệt của khu này, theo Vinh cảm nhận thì dù nằm rất là gần trung tâm thành phố, nhưng mình lại có một cảm giác giống như là đang đi trong một ngôi làng nhỏ rất là chill. James Street cũng là một khu để mọi người có thể đi shopping. Ở đây những cái tiệm boutique thì rất là nhiều, kiểu rất sạch điệu. Buổi tối đầu tiên thì mình sẽ ăn ở East Street, North Shore, khu ăn uống ở ngoài trời và được xây dựng bằng những cái container đầy màu sắc như thế này. Mọi người xếp hàng 4 giờ mở cửa nha, từ 4 giờ tới 10 giờ đêm. Ở đây có khoảng 70 gian hàng, trong đó có rất là nhiều đồ ăn, có luôn đồ ăn Việt Nam mình. Có live music nữa nè. Đây mà mình nhậu là tới nơi tới bến luôn nha. Buổi tối thì Vinh cảm thấy rất là hào hứng. Vinh đến với East Street North Shore, một khu chợ ẩm thực cực kỳ nổi tiếng của Brisbane. Và điều làm cho East Street đặc biệt chính là không khí rất là náo nhiệt, đèn neon, âm nhạc và rất là nhiều món ăn đường phố thú vị. Và nếu bạn đến Brisbane vào buổi tối cuối tuần thì đây chắc chắn là một trong những nơi không nên bỏ lỡ. Dễ thương, có cái tiệm retro bán sách, rồi đĩa than. Ở Úc thì các shopping và cửa hàng 5 giờ chiều là họ đóng cửa. Và riêng thứ 6, thứ 7 thì mở đến 9 giờ tối, còn Chủ nhật là nghỉ hoàn toàn nha. Tất cả mọi người từ làm việc văn phòng hay là bán hàng thì đó thì giống như Vinh cảm thấy là họ sẽ có full day làm việc. Xong cứ sau 5 giờ là về sinh hoạt với gia đình, bạn bè, có cái thời gian nhiều hơn cho bản thân của mình. Thì mọi người nghĩ sao? Mọi người nghĩ như vậy và so với bên Việt Nam mình thì cái sự khác biệt nó như thế nào? Khu Vinh ở trung tâm cho nên là cuối tuần là Vinh có thể đi bộ, thấy mọi người đi dạo rồi mua sắm. Khách sạn của Vinh bên trái ha, bước có mấy bước là đến City Hall rồi. Vậy là xong ngày đầu tiên, mình cũng đi tham quan trung tâm thành phố. Những cái hoạt động mình thấy như ăn trưa, picnic, và buổi tối thì đi ăn ở chỗ mà những cái container thì mình thấy cũng khác so với những cái bình thường mình cứ đi nhà hàng hay là đi quán. Thì những cái hoạt động này nó cũng thú vị. Rồi, bây giờ về chuẩn bị nghỉ ngơi. Ngày mai thì mình sẽ có ngày thứ 2 để đi bảo tàng nè, đi cũng những cái điểm tham quan quan trọng ở tại Brisbane. Ăn sáng nha, ngày thứ 2. Ở Úc thì có một cái đặc điểm đó là mọi người rất là thích kết hợp breakfast với lại lunch, gọi là ăn brunch. Thì ăn brunch là một trong những nước mà ăn brunch ngon và đặc sắc nhất trên thế giới mà anh thấy luôn. Cực kỳ ngon. Cái phần của mình là eggs Benedict, thêm cá hồi với lại bacon. Good. Good, huh? Good. I think it's good too. Nhà hàng này là tên là Poppy's ở Southbank. Vào dịp cuối tuần cho nên là Vinh ăn sáng xong á, phía bên ngoài sẽ có những cái chợ kiểu chợ trời, mấy cái đồ nhỏ nhỏ xinh xinh. Bắt đầu từ 10 giờ sáng nha thì họ mới mở cửa. Khu Southbank này là khu mà họ làm nhân tạo. Rồi mình có thể thấy là gia đình rất là thích đi dạo, rồi có thể tắm hồ bơi,
thể đi bộ dọc bờ sông, hoặc là phía bên trong này có một cái rừng luôn và họ làm những cái đường đi và chạy bộ rất là thích. Đi vào bên trong này á, thì mình sẽ thấy là mát hơn, những cái cây đây cũng đẹp. Nếu bạn đến South Bank mà mình chưa chụp hình với Brisbane Side thì là xem như chưa đến nha. Đây gần như là một biểu tượng của thành phố. Chữ Brisbane đầy màu sắc nằm ngay sát bờ sông Brisbane River. Và phía sau là skyline của thành phố, một trong những background rất là xịn và đặc trưng của Brisbane. Mỗi thành phố lớn trên thế giới thì thường có một cái signature photo spot, và ở Brisbane thì các bạn đến chỗ này nha, và mình chụp hình với chữ Brisbane. Kế bên thôi là mình sẽ đi đến Gallery of Modern Art, hay còn gọi là GOMA, một trong những bảo tàng nghệ thuật hiện đại lớn nhất của nước Úc. Mình rất là thích không gian ở đây, hiện đại và tối giản nhưng vô cùng ấn tượng. Với các triển lãm nghệ thuật đương đại đến từ khắp nơi trên thế giới, và ngày hôm nay thì đang có triển lãm ở khu vực tầng trệt. Chỗ này thì mình sẽ mất phí, nhưng mà khu vực tầng 2 và tầng 3 thì mọi người đến thì free hoàn toàn nha. Các bạn nếu mà có theo dõi qua Vinh Passport thì thấy là Vinh đến với mỗi thành phố thì Vinh thường tìm đến những bảo tàng để ngắm. Mỗi lần như vậy thì cho Vinh rất là nhiều nguồn cảm hứng mới. Và cái triển lãm ngày hôm nay ở tại tầng trệt của GOMA thì Vinh rất là thích luôn nha. Những cái tác phẩm nghệ thuật xem rất là ấn tượng, và cái không gian cũng như là cái màu sắc, âm thanh họ chọn, mình đi vào thì cảm giác như mình thoát khỏi thế giới làm việc cũng như là sinh hoạt hàng ngày, thì chỉ hoàn toàn tận hưởng vẻ đẹp nghệ thuật thôi. Mình mê cái bộ Lego ở đây quá. Ở đây người ta để nguyên một cái bàn dài để cho mọi người, cả gia đình đi vào xếp Lego, vừa nghệ thuật và vừa có thể vui chơi. Buổi trưa thì Vinh ăn ở tại nhà hàng Barossa với món Ý. Các bạn đến với Barossa thì Vinh recommend mọi người ăn cái món khoai tây chiên ha. Nghe rất là đơn giản, ở đâu cũng có, nhưng mà riêng cái chỗ này làm thì Vinh thấy cái sauce chấm cũng như là cách họ chiên thì có vẻ đỉnh hơn mấy chỗ khác luôn. Các món chính ở đây thì cũng vừa đủ cho mình ăn một người, hoặc là các bạn có thể share với nhau. Và những cái món ăn ở đây thì họ cũng sẽ thay đổi theo mùa, cho nên là những cái món ăn mà Vinh quay trong lúc này á, các bạn đi những lúc khác thì cũng có thể họ sẽ đổi menu. Ở đây thì 4 tháng sẽ đổi menu một lần nha. Bây giờ mình tham quan Fishland. Đây thì mọi người đến chụp ảnh check-in nha, bởi vì có rất là nhiều street art. Một con hẻm nghệ thuật rất là thú vị ở Brisbane ha. Ở đây thì họ vẽ tranh trên tường trông rất là đẹp, đầy màu sắc luôn. Cứ mỗi góc là các bạn đi vài bước là mình phải đứng lại để chụp hình á. Nếu các bạn nào thích chụp hình thì chắc chắn chỗ này là mình đến, là mình diện outfit là tha hồ và thả dáng luôn. Linh đang ở The Star Brisbane. Chỗ này thì mình lên trên tầng 23 ngắm view toàn thành phố. Có cái này hay nè, thử cảm giác mạnh nha. Cảnh siêu đẹp luôn. Vào lúc hoàng hôn thì để kết thúc một ngày thì Vinh nghĩ là mọi người nên đến với lại The Star Brisbane Sky Deck. Ở đây thì mình có thể lên trên cao và ngắm toàn cảnh thành phố, thấy sông Brisbane nè, và nhìn qua cái khu South Bank mà hồi trưa Vinh đi. Và một cái điều Vinh thấy rất là hay luôn, đó là mình lên trên này mình sẽ không có tốn phí. Vinh nghĩ là họ sẽ thu lại lợi nhuận từ những cái hàng quán ở đây. Mình có thể lên đây uống cocktail, ăn nhà hàng, shopping ở trên này. Ở The Star xong thì Vinh sẽ bắt taxi dưới nước. Nó là chiếc taxi thôi nhưng mà thật ra là một cái tàu rất là to và đi rất là nhanh nha. Leo lên trên tàu thì mình sẽ đi đến một điểm dừng khác gọi là Fallon's Brewing Co. Nơi này bia rất là ngon nha. Khu này là Vinh thấy là mọi người đến đây để hang out, rồi gặp gỡ bạn bè, xem thể thao nè, uống bia. Quá ấn tượng luôn, bởi vì khu này nó to, rộng thiệt là rộng luôn, mình đi mỏi chân luôn á. Ở đây mình có thể ngồi uống bia nè, rồi ngắm sông Brisbane và những cây cầu Story Bridge lên đèn, cảm giác rất là thư giãn.
sáng hôm nay thì Vinh sẽ đi Sangaluma ở đảo Morton. Đây là một trong những cái đảo rất là gần cái đảo Morton, thấy rất là đông người địa phương luôn cùng với du khách đến đây để nghỉ mát vào dịp cuối tuần. Sáng nay thì Vinh đi vào chủ nhật và ngày chủ nhật ở bên Brisbane tôi thấy rất là chậm và chill, mọi người thoải mái cả, không có ồn ào hay là ồn ào gì hết. Nên là ngày hôm nay rất là sẵn sàng để xem một có gì nha. Ngày hôm nay thì Vinh sẽ rời thành phố Brisbane để đến một nơi mà người Úc cực kỳ yêu thích mỗi khi mà muốn thoát khỏi thành phố ha, đó chính là đảo Morton. Và từ Brisbane thì tụi Vinh sẽ đi tàu khoảng hơn 1 tiếng để đến với Tangaluma Island Resort, một khu nghỉ dưỡng nằm ngay trên hòn đảo cát lớn thứ 3 trên thế giới. Nói về đảo cát tức là đảo ở đây chỉ toàn bộ là bằng cát nha. Và điểm đặc biệt của Morton Island là nơi đây gần như giữ nguyên được vẻ hoang sơ. Ở đây tất nhiên là không có nhà cao tầng rồi và cũng không có đô thị, chỉ có biển xanh, cát trắng và thiên nhiên đúng nghĩa luôn. Trên đường đi tàu thì mọi người có thể lên phía bên trên để mình ngắm vịnh Moreton Bay. Và nếu may mắn thì đôi khi mình còn có thể thấy cá heo nè hay là rùa biển bơi xung quanh thuyền nữa. Và điều làm cho Vinh và mọi người trong đoàn trông chờ hơn là những hoạt động ở đây rất là nổi tiếng, như là mình trượt cát trên đồi cát khổng lồ nè, lái xe ATV trên địa hình cát. Và tối nay sẽ có một cái trải nghiệm rất là đặc biệt là mình cho cá heo hoang dã ăn ngay trước resort luôn. Cái tiết mục Vinh trông đợi nhất của ngày hôm nay đó là mình sẽ cho cá heo ăn. Ở đây thì họ có ghi tên tuổi của những chú cá heo thường xuyên đến đây, quen đến độ là có tên luôn, có giới tính luôn nè, sinh từ năm bao nhiêu. Ấn tượng đầu tiên của mình là biển ở đây cát trắng tinh và mịn nữa. Ok, ăn trưa trước nè, có đồ Việt Nam nha. Đây, mỗi người mình sẽ lấy một cái mắt kính, rồi một miếng ván gỗ như thế này. Và mình không cần mang giày dép gì hết. Ở đây thì cát ngày hôm nay thì không có nóng lắm. Đây, mọi người đang rất là hào hứng. Để tham gia hoạt động trượt cát thì mình sẽ đi xe địa hình xuyên qua những khu rừng, rồi mình đến một khu vực gọi là sa mạc. Nghe tên sa mạc vậy thôi nhưng mà thực sự thì Vinh thấy đây là những cái đồi cát rất là lớn, và điều đặc biệt đó là được hình thành cả ngàn năm rồi. Và đây là lúc mà Vinh thấy mọi người thử cảm giác mạnh nha. Yên tâm là hoạt động này thì Vinh thấy có trẻ nhỏ chơi nữa, cho nên là chắc chắn sẽ rất là thú vị. Mỗi người mình sẽ cầm một cái ván gỗ, xong sau đó là mình leo lên đỉnh đồi cát. Từ phía trên cao khi mà Vinh nhìn xuống phía dưới cái đoạn mà trượt thì Vinh thấy cũng khá là dốc. Người ta nói là cái vận tốc mà mình trượt xuống là có thể lên đến 60 km/h nha. Quả thật đây là một trong những trải nghiệm rất là độc đáo ở Úc. Mình không chỉ có city hay thành phố ở Brisbane mà mình còn có thể đi thêm ra ngoài đảo và tham gia các hoạt động nó rất là đặc biệt. Sau khi chơi trượt cát thì Vinh thấy rất là dễ nha. Không có như là mình nghĩ lúc đầu, Vinh hơi sợ thấy cái độ dốc, rồi cái độ nhanh thì cũng hơi sợ, nhưng mà chơi xong rồi thì cũng giống như những cái trò chơi khác thôi, các bạn sẽ càng chơi thì sẽ càng thích. Nhập nhằng ở chỗ đó là cái đoạn mình leo lên trên đỉnh đó, cầm theo miếng gỗ thì hơi mệt, nhưng mà lúc trượt xuống thì rất là vui và xứng đáng. Bảo đảm là không có trượt một lần đâu. Trượt xong rồi Vinh đi ra biển để ngắm, thì các bạn nếu mà thích tắm biển là cũng có thể tắm biển ở đây. Khu này thì Vinh đang đứng trước biển rồi. Nếu mà mình muốn chill, mình muốn relax thì mình ra đây tắm biển. Sóng biển đây cũng nhẹ nhàng. Ngày hôm nay chắc là do alo ông trời trước cho nên là ổng cho nắng vừa phải, có bóng râm nhiều mây cho nên là khá là mát khi đi sa mạc. Có đầy đủ luôn, khu này có resort để nghỉ ngơi, nhà hàng, quán kem, shopping, rất là nhiều đồ ăn ở đây. Đây cũng là một cái loại phòng nghỉ dễ thương xinh xắn nè ha. Vinh đi đến đây thì Vinh đi vào buổi trưa ha. Từ trong đất liền mình đi ra đảo này là mất hơn 1 tiếng đồng hồ ngồi tàu. Đi đến nơi thì các hoạt động đó mình chơi xong thì mình sẽ quay về vào buổi tối. Bây giờ mình sẽ đi cái xe địa hình
ATV. Sau khi mình chơi trượt cát xong thì tụi Vinh sẽ tiếp tục thử một hoạt động khác cũng rất là được yêu thích ở Tangalooma, đó là ATV Quad Bike, tức là mình lái xe địa hình 4 bánh. Trước khi bắt đầu thì mọi người sẽ được xem video cũng như là nghe hướng dẫn viên người ta dặn dò rất là kỹ về cách điều khiển xe và quy tắc an toàn. Đoạn đường xe chạy thì mình sẽ xuyên qua những con đường rất là uốn lượn, có lúc thì đi qua rừng cây, có lúc thì chạy dọc theo bãi biển. Và cảm giác lái ATV thì rất là vui, xe rất là mạnh luôn nha. Tất nhiên là lúc mình mới bắt đầu thì có vẻ là khó, nhưng mà càng chạy thì các bạn sẽ càng thích. Và đây chính là hoạt động mà mình nghĩ là những người thích thiên nhiên và thích mạo hiểm một chút sẽ rất là phù hợp. Sau khi chơi cả ngày, bây giờ mình sẽ đi ra ngắm cá heo. Giây phút và Vinh chờ đợi, không biết trải nghiệm này sao. Ngồi phía ngoài này nè, không biết là mình có được xuống nước không nữa, hay là ngồi xem cho cá heo ăn. Cái điều mà Vinh thích đó là mình cho cá heo ăn á, là này là cá heo ở ngoài thiên nhiên nha, chứ không phải là ở trong công viên giải trí hay là trong SeaWorld rồi các kiểu. Cá heo ngoài tự nhiên luôn, mà đúng giờ là đến ăn. Mình thấy cái này rất là hay. Xịn nha. Tại vì đi với lại tổng cục cho nên là được ưu tiên nè. Nhóm của mình được đi lối riêng để mình có thể quay hoạt động này, giới thiệu đến mọi người. Đây là tụi mình chuẩn bị cho các boss ăn. Điều làm Vinh ngạc nhiên hết đó là cá heo hoang dã nhưng mà lại bơi vào resort mỗi buổi tối để cho mọi người xuống cho ăn. Điều này chứng minh được với Vinh đó là một lần nữa là cá heo rất là thông minh ha. Và Vinh cũng không hiểu sao lại có cái chuyện mà cứ mỗi buổi chiều tối sau khi hoàng hôn là cá heo lại đến. Thì Vinh cũng một lần nữa rất là hồi hộp, bởi vì đây là cá heo ở ngoài thiên nhiên thì mình không biết phản ứng của cá heo thiên nhiên nó sẽ như thế nào. Wow, và quả thật là ấn tượng, lúc mà giờ cho ăn đến thì thấy là đàn cá heo lao đến rất là nhanh. Và đúng là rất là thông minh luôn, chỉ cần là Vinh để đồ ăn xuống ở dưới nước thôi là cá heo đã táp rồi. Nói chung mọi thứ diễn ra nhanh quá thì Vinh cũng không có cảm nhận được gì nhiều. Leo lên trên bờ rồi thì mới thấy là wow, nó cũng rất là vi diệu. Cái gì vừa xảy ra nó Thank you. Buổi sáng hôm nay thì trước khi lên đường đi Gold Coast thì Vinh sẽ ghé ăn cái tiệm croissant mà người ta nói là ngon nhất của nước Úc, tên là Loon. Và Vinh vào đây thì Vinh order một bánh ham and cheese croissant. Trời ơi, ăn ngon là ngất xỉu tại chỗ luôn. Bánh ở đây làm rất là đặc biệt nha. Cái vỏ bánh thì nó cực kỳ mỏng và giòn. Khi mà mình bẻ ra thì từng lớp bột tách ra rất là đẹp và thơm mùi bơ. Quy trình làm bánh của Loon thì cũng khá là nổi tiếng vì cực kỳ cầu kỳ, gần giống như là một phòng thí nghiệm bánh ngọt. Và hiện tại thì họ cũng đã có chi nhánh mới mở ở Brisbane, ngay gần khách sạn của Vinh, cho nên là Vinh thấy mình khá là may mắn thì ngay phút cuối trước khi đi mà Vinh còn thưởng thức được món croissant này. Hello, hôm nay thì Vinh đang trên đường đi từ Brisbane đến với lại Gold Coast. Và trên đường đi thì mình ghé Dream World ha. Ở đây thì là một điểm đến công viên giải trí mà cả gia đình mình có thể đi để tận hưởng và vui chơi. Chúng ta là những đứa trẻ chưa lớn. Chị thấy già trong lòng không? Let's stand together. Chuẩn bị chưa? Wow. Oh my god! Oh my god! Cái ride mà Vinh vừa chơi ấy, nó rất là kinh khủng. Tại vì bình thường là mình đi tàu lượng siêu tốc mình chỉ đi thẳng, còn đây là nó lui thẳng xong rồi nó xoắn quẩy luôn. Nhưng mà Vinh không hiểu sao mấy bé nhỏ xíu cũng chơi được. Nhưng mà vui nha.
trò chơi mạo hiểm nhưng mà rất là kích thích. Bạn nào thích cảm giác mạnh thì nên chơi cái này, phải thử. Ở Dream World thì ngoài chơi những trò chơi cảm giác mạnh, mình còn được đi thăm các bạn động vật hoang dã. Đó là cái điều khác biệt so với những cái công viên khác, bởi vì ở đây có rất là nhiều hoạt động ha. Nếu mình thích chơi cảm giác mạnh thì chơi, còn không thì cả gia đình các bé có thể đi ngắm animal. Đây là giống chó Dingo của Úc. Cái màu lông đẹp ha, dáng dấp cũng sang chảnh ha. Kangaroo. Wow, các bạn đoán xem là một chú cá sấu này nặng bao nhiêu nha. 700 kg. Ăn cái gì trời? Ăn cái gì mà lên được tới 700 kg, không phải ai cũng làm được đâu nha. Đây là cá sấu nước ngọt, còn kia là cá sấu nước mặn. Rồi phải công nhận là lúc mà mới nhìn vô là Vinh phải tìm á. Này mà ở ngoài thiên nhiên sao mình thấy được, nhìn như mấy khúc cây thôi hả? Đi chơi ride cũng vui, nhưng mà chụp hình với koala là cái điều mà Vinh thích nhất ở đây. Thì Vinh mê cái chú gấu này. Các bạn biết không, koala là một ngày á làm việc với vận động khoảng 20 phút thôi, còn thời gian còn lại là ngủ nha, ngủ trên 20 tiếng. Dễ thương kinh khủng. Oh my word. Sau những trò chơi cảm giác mạnh thì Vinh tiếp tục một trải nghiệm khác rất là đặc biệt. Trải nghiệm này là lên trên không nha. Từ khu SeaWorld Helicopter thì tụi Vinh sẽ bay trực thăng để ngắm toàn cảnh Gold Coast từ trên cao. Chỉ khoảng 10 phút thôi nhưng mà khung cảnh rất là ấn tượng. Từ trên trực thăng nhìn xuống á, mình có thể thấy là những cái khách sạn dọc bãi biển của Gold Coast nổi tiếng á, nó nằm trước mặt mình. Wow! Và đây là một cái góc mà ở dưới đất thì mình sẽ không bao giờ nhìn thấy được. Tất nhiên rồi. Giá là 160 đô Úc một người cho 10 phút. Mình thấy là hơi chua chát nhưng mà thực sự là rất là ấn tượng và đáng trải nghiệm. Nếu các bạn cảm thấy chưa đủ ở trên không thì thôi giờ mình xuống tiếp mặt đất. Có một cái trò là Aero Jet Boating là cảm giác mạnh ở trên biển. Tàu này họ sẽ lao đi với tốc độ cao trên vùng nước, và điểm thú vị là có những cú xoay 360 độ bất ngờ, và tàu thì chạy cực nhanh nha, nước bắn tung tóe lên khắp nơi. Bạn có thể chọn đi là 30 hoặc là 45 phút. Mọi người trong đoàn thì nói là cái này là một cái trải nghiệm mà quá xứng đáng và vô cùng vui, tăng rất là nhiều năng lượng. Wow, cái thang máy ngầu chưa? Một cái góc ở ngoài hành lang thang máy thôi mà xinh như này, rất là nghệ thuật ha. Wow, màu sắc rất là trẻ trung hiện đại, mới mẻ. Mọi người thấy cái phòng này như thế nào, xinh không? Không biết là quay lên hình các bạn thấy như thế nào, nhưng mà phía bên ngoài á, khi mà Vinh nhìn thì những cái màu sắc đó rất là tươi trẻ nè, pha trộn nhiều màu với nhau ha, nhìn rất là nghệ thuật. Đa số thì nếu mình ở Gold Coast á, dọc biển thì những cái khách sạn đều có view rất là đẹp và rất là nhiều sự lựa chọn.
Đây cũng là điểm đến không phải dành cho du khách không, mà cả người địa phương, người Úc địa phương thì cũng đến Gold Coast để đi du lịch. Đợt này mình đi với tổng cục du lịch của Queensland, cho nên là được mọi người tiếp đón rất là nhiệt tình. Đây là một cái thư chào mừng, rồi chuẩn bị cho mình những cái phần quà welcome đặc biệt như thế này. Cái phần bánh sô-cô-la này, xinh xắn chưa? Đây là một cái đĩa sô-cô-la làm kiểu tropical biển, có cái ván trượt nè, cái dù biển, cát trắng, đúng tinh thần biển ha. Và tặng cho mình một túi quà nữa. Trên này có một cái postcard. Wow, Gold Coast. Phần quà của Vinh thì có khăn tắm nè, đây là dây đàn, túi, một cây viết màu xanh biển, một chai nước suối. Ở đây thì họ bảo vệ môi trường, cho nên là mình thấy những cái vật dụng không có dùng nhựa, tất cả đều là bằng thủy tinh hoặc là bằng thiết như thế này. Đến với Gold Coast thì mình sẽ thấy một cái không khí khác với bên thành phố chỗ Brisbane mà những ngày qua Vinh đã đi. Ở đây thì năng lượng tràn trề hơn, bởi vì mọi người đến đây là nghỉ mát mà, không khí rồi con người ta sinh hoạt cũng nhiều năng lượng, vui vẻ hơn, thấy rõ ràng. Rồi, xong 3 ngày tới thì mình sẽ bắt đầu khám phá Gold Coast và những cái địa điểm rất là đặc trưng xung quanh. Bây giờ thì nghỉ ngơi một chút xíu để mình sẽ dùng buổi tối. Vinh đang ghé thăm Currumbin Wildlife Sanctuary, mình có thể dịch nôm na là thánh địa của đời sống hoang dã. Tại sao lại mình lại dùng một cái từ nghe nó lạ lẫm như vậy? Bởi vì theo Vinh thấy thì đây không phải là một sở thú bình thường, mà là nơi con người cũng như động vật rất là tôn trọng đời sống tự nhiên. Vinh thấy koala rất là gần luôn, và giống như là chúng cũng đang sống ở trong thiên nhiên. Ngoài ra thì những chú kangaroo ở đây được thả rông, bạn có thể đến cho ăn và chụp hình. Và Vinh thấy kangaroo ở đây cũng rất là thân thiện và dễ chịu. Ơi. Ok, bạn này thì chơi chung được. Biến với sợ, nằm ăn luôn chứ. Sau khi mình thăm kangaroo và koala thì bây giờ Vinh đến tham quan bệnh viện ở tại Currumbin Wildlife. Hy vọng là mình đọc đúng, mấy cái từ địa phương đây cũng khó đọc. Chỗ này khác với những nơi khác á, là các động vật ở đây được bảo tồn và chăm sóc rất là kỹ, cho nên là họ có cái từ sanctuary là thánh địa để mà chăm sóc cho các bạn ở đây ha. Và việc mình đến đây chơi thì mình nghĩ là cái vấn đề giáo dục như là bảo tồn nó rất là quan trọng trong đời sống hiện tại. Và đó là cái sự khác biệt của nơi này so với các nơi khác. Tất cả những cái đồ thức uống, đồ ăn cũng như là những cái đồ souvenir mình mua ở đây là đều đóng góp vào trong cái quỹ của bệnh viện này. Bệnh viện này thì không chỉ lo và take care cho các động vật ở trong khu này mà còn ở ngoài thiên nhiên nữa. Ví dụ như là các chú khoa, ví dụ như các bạn koala mà ngoài thiên nhiên mà bị bệnh hay gì thì trong bệnh viện sẽ chữa bệnh, xong sau đó là trả về lại trong thiên nhiên. Và có một điều rất là hay, đó là các chú koala ở ngoài thiên nhiên tuổi thọ trung bình là từ 7 đến 10 năm, nhưng mà chú koala mà lớn tuổi nhất ở trong này đã lên đến 18 năm tuổi. Sau cái thời gian mà họ nghiên cứu và cũng như là tìm ra những cái thuốc chữa bệnh và giúp kéo dài tuổi thọ hơn cho koala. Đây là cái loại cây riêng cho koala. Có nhiều loại koala khác nhau ha. Mình nhìn thì mình chỉ thấy một loại thôi, nhưng mà thật ra thì có nhiều loại. Và cái cây này là cái cây mà chỉ có ở Úc thôi, cho nên là sinh ra cái loài koala nó đặc trưng của Úc là do cái cây này. Và cái cây này chính là đồ ăn chính của koala. Và lý do mà koala ngủ một ngày 20 giờ là bây giờ Vinh có thêm thông tin, đó là do các bạn ăn cái cây này nó có cái toxic, cái chất độc, cho nên là cần ngủ rất là nhiều để đào thải cái chất độc đó ra khỏi cơ thể.
Mình đang đi trên đường đến bệnh viện thì những viên gạch này có tên của những người đóng góp vào trong quỹ bảo tồn koala và động vật hoang dã. Monster is certainly courageous. He is also very chatty. A group of terms are so chatty they are called a committee, and a committee will follow. Các bạn nhớ là mình dành thời gian để xem Bird Show nha. Show biểu diễn chim và rất là hay. Và khi xem xong thì Vinh khá là bất ngờ tại sao những chú chim ở đây lại thông minh đến như vậy. Đây là một trong những hoạt động signature của Gold Coast và điểm đặc biệt là bạn không chỉ đứng ngắm view mà là leo hẳn ra bên ngoài tòa nhà cao hơn 270m này. Để lên trên Sky Point thì mình phải điền cái thông tin ha, ký giấy tờ, rồi những cái thiết bị của mình thì họ sẽ chuẩn bị rất là kỹ, thắt lại cho chặt vào trong người mình. Họ làm kỹ ghê. Trước khi bắt đầu thì mọi thứ được chuẩn bị rất là kỹ và bạn phải sẵn sàng nha. Mình sẽ được mặc bộ đồ bảo hộ chuyên dụng, đeo dây an toàn cố định và một hệ thống ray an toàn chạy dọc theo lối đi. Tất cả vật dụng cá nhân như là điện thoại, kính mát đều phải cất trong tủ locker để đảm bảo không có gì rơi từ trên cao xuống. Mỗi bước di chuyển của mình đều có hướng dẫn viên đi cùng và luôn có ít nhất 2 lớp an toàn nên cảm giác thực tế an tâm hơn là mình tưởng rất là nhiều. Cao quá. Này là không dành cho những người sợ độ cao nha. Đang đi bộ ở trên không trung. Sky Point Climb bắt đầu hoạt động từ khoảng năm 2011 và đến nay đã trở thành một trong những trải nghiệm mang tính biểu tượng của Gold Coast. Và điều mình thấy thú vị là trên thế giới không có quá nhiều nơi để cho bạn leo ra ngoài một tòa nhà cao tầng kiểu này. Một số thành phố như là Sydney thì có Harbour Bridge Climb, ở Toronto thì có CN Tower Edge Walk, nhưng mỗi nơi lại mang một cảm giác rất là khác. Ở Gold Coast này thì bạn có thêm yếu tố biển. Khi mình đứng ở trên cao nhìn xuống, một bên là skyline, một bên là đại dương kéo dài vô tận, rất là đặc trưng kiểu của Úc. Và khoảnh khắc ở đó khi mà gió thổi mạnh, không gian mở hoàn toàn thì bạn nhận ra là mình đang ở một vị trí mà bình thường không bao giờ có thể chạm tới. Không hẳn là sợ mà là một cảm giác vượt qua giới hạn một chút. Và chính điều đó làm cho trải nghiệm này trở nên rất là đáng nhớ. Okay, 1, 2, 3. Vinh vừa làm xong cái leo bộ lên trên Sky. Rồi đây là một vài kinh nghiệm để Vinh chia sẻ với mọi người nha. Mình đừng có đem nhiều thiết bị quá. Hồi nãy Vinh cứ đem hết đầy đủ các camera rồi máy quay, điện thoại thì lên trên đó rất là lỉnh kỉnh. Đây là một trong những cái hoạt động không dành cho người yếu tim và người sợ độ cao. Vinh nghĩ là còn nhập nhằng hơn cả mình chơi tàu siêu tốc nữa. Lên trên cao thì tất nhiên là view rất là đẹp. Ngày hôm nay thì thời tiết cũng tốt, không có gió mạnh. Đó, nhưng mà một trong những cái tip là các bạn nhớ đeo kính nè, cho dịu mắt, đội nón của họ nha, và đừng có đem quá nhiều thiết bị. Có lẽ là mình chỉ cần một cái phone thôi là đủ rồi. Bây giờ thì sẽ đi tram đến cái chỗ shopping mall. Đến Gold Coast là các bạn thấy rất là nhiều những cái hoạt động mạnh như là Vinh làm nãy giờ. Thì nếu mà mọi người thích shopping á, thì mình đến Pacific Mall ở đây ha. Rất là lớn, người ta nói là đi cả ngày không hết luôn á. Mọi người thích mua sắm thì vào đây, hay là cà phê, ăn uống. Mình sẽ mua thêm ít đồ. Chỗ này thì từ những cái thương hiệu lớn đến những thương hiệu phổ thông đều đầy đủ hết. Hàng hiệu có nè, gia đình, siêu thị, đầy đủ tất cả mọi thứ. Kết thúc một ngày thì đoàn của Vinh sẽ có một trải nghiệm rất là đời sống bình thường là mình đi đến shopping mall Pacific Fair. Vinh nghĩ là đi du lịch thì ai cũng có nhu cầu shopping ha. Ở đây thì không gian mở, nhiều cây xanh và ánh sáng rất là đẹp. Và đặc biệt là mix ở giữa luxury và lifestyle rất vừa phải. Nếu mà không thích shopping thì bạn cũng có thể đến đây để uống một ly cà phê hoặc là ăn những nhà hàng rất là nổi tiếng. Và cô hướng dẫn viên thì giới thiệu cho Vinh Patty Burger ở đây cũng rất là ngon. Bạn nào thích ăn burger thì Patty Burgers này rất là nổi tiếng và được yêu thích.
Sau những ngày đi chơi nhiều hoạt động và ở dưới đất liền, thành phố rồi đi biển Gold Coast thì hôm nay Vinh đi lên khu vực núi Tambourine. Quả thật là chương trình này của Tổng cục Du lịch Queensland cho Vinh rất là nhiều những trải nghiệm khác nhau. Ngày mai thì Vinh về Việt Nam rồi. Đây là ngày cuối thì đi lên trên núi Vinh cảm giác rất là thích. Thời tiết cũng thay đổi một chút, xe lạnh hơn tí xíu, mát mẻ. Hoạt động đầu tiên ngày hôm nay đó là đi tham quan khu vực Coffee Plantation của Tambourine. Trên đường đi thì Vinh thấy du khách kiểu thích đi về núi chill thì mình sẽ đi lên đây. Buổi sáng ở Tambourine Mountain thì Vinh bắt đầu bằng một trải nghiệm khá là thú vị ở Coffee Plantation Tour. Điều đặc biệt là nơi này là một hành trình để mình hiểu rõ hơn một ly cà phê đến từ đâu. Úc không phải là quốc gia trồng cà phê lớn, nhưng vùng Tambourine lại có điều kiện khí hậu khá là lý tưởng, độ cao vừa phải nè, đất núi lửa và thời tiết mát mẻ quanh năm. Ở đây thì chủ yếu trồng Arabica, loại cà phê có vị nhẹ, thơm và đắng hơn là Robusta nhà mình quen ở Việt Nam. Tour bắt đầu từ khu trồng, mình sẽ thấy được những cây cà phê được trồng như thế nào. Sau đó thì đến quy trình rang. Bạn sẽ ngửi được mùi cà phê thay đổi theo từng giai đoạn. Và tất nhiên mình sẽ kết thúc bằng hương vị của một ly cà phê bản địa. Thì mình nhìn thấy cây chuối và cây cà phê trồng với nhau thì hướng dẫn viên họ cũng giải thích đó là cây chuối thì có nhiệm vụ là che nắng cho cây cà phê ha. Rồi khi mà lá chuối kể cả rụng xuống đất cũng tạo thành đất dinh dưỡng tiếp lại cho cây cà phê, và cây chuối khi mà trồng kế bên cũng cung cấp khí nitơ nữa. Đây, hai anh em cà phê với chuối. Wow, cái chỗ lookout này là ai cũng đến chụp, quá đẹp. Chỗ thác nước Curtis này thì Vinh thấy rất là thích luôn, bởi vì mình đi bộ trong rừng nè, cảnh đẹp, xong rồi nắng xuyên qua những hàng cây, cảm giác rất là thư mát, lại còn được cái phần không khí sạch đó, của rừng á. Thác nước thì cũng bình thường thôi, các bạn đi bộ khoảng 600 m, mình xuống tới thác nước. Cũng không phải đẹp xuất sắc, nhưng mà cái cảm giác mà giống như mình được đi tập thể dục ở trong rừng á, đi bộ nè, leo một chút xíu, rất là ok nha. Đi tham quan thác nước xong thì trở lại cái town, có cái gallery walk, mình vào đây shopping nè, cà phê. Đây là một tiệm bán đồng hồ. Mắc nha, một cái đồng hồ là 500 đô nha. Đây cái này cả 2.000 đô luôn nè. Đắt đó, mình đang không được sờ vào đâu. Wow. Vinh chỉ có 1 tiếng ở đây thôi mà Vinh thấy không đủ rồi, bởi vì ở đây rất là nhiều tiệm xinh xắn. Các bạn mà thích đồ nghệ thuật là tới đây là mình lạc lối luôn. Đây là một cửa hàng bán pha lê. Buổi chiều hôm nay thì mình sẽ chuyển sang một trải nghiệm người lớn hơn một chút ha. Tambourine Mountain Distillery, một trong những distillery thủ công lâu đời nhất ở Úc. Và điểm đặc biệt ở đây là họ không phải sản xuất đại trà, mỗi một loại rượu đều được chưng cất từ nguyên liệu tự nhiên, trái cây hay là thảo mộc hay là hoa, và nhiều loại hương vị rất là lạ nữa. Và tasting session ở đây giống như là một hành trình mình khám phá vị giác. Vinh được thử nhiều loại từ liquor trái cây ngọt nhẹ, rồi đến những loại gin hoặc là những loại có vị herbal khá là mạnh. Có những vị rất là dễ uống, gần như là cocktail, nhưng cũng có những loại nặng hơn, dành cho những ai thích cảm giác rõ ràng hơn của alcohol. Quy trình chưng cất ở đây cũng khá là thú vị, họ sử dụng hệ thống nồi đồng copper steel, giữ nhiệt ổn định để tách tinh chất, và mỗi mẻ đều được kiểm soát rất chặt để đảm bảo chất lượng. Và điều mình thích nhất ở trải nghiệm này không chỉ là rượu mà là cách họ kể câu chuyện về từng sản phẩm. Ông chủ ở đây thì rất là hài hước và nói chuyện khá là thú vị. Ông kể về mỗi chai đều có một concept riêng, một hương vị riêng, và bạn có cảm giác như là mình nếm cả một vùng đất Tambourine ở trong đó. Một vài tip nhỏ khi mình đến khu vực này ha, các bạn đi Coffee Plantation buổi sáng á, thì cảm nhận rõ nhất về cà phê, còn Distillery nên đi buổi chiều, và nhớ là đừng có lái xe nếu mà mình tasting wine nha.
It's took 300 years to make this drink. Ông đùa hay ông biết thiệt rồi, ông nói cái quả này hồi xưa là đồ ăn của khủng long. Because like what's real and what's not. I've forgotten myself actually. Cái loại này là loại Don't know mà what day of the week những người it is. trong đoàn binh là lần đầu tiên được thử luôn nha. Kiểu như là ngọt, Okay, so một grab viên one of kẹo those. xong rồi là tan chảy ở trong miệng mình. This is how you get a flavour you like. Địa điểm ở đây thì rất là hay ha. Ngoài những cái chai rượu rất lạ và ngon thì mình có những cái lớp học mình có thể tham gia để mà làm những cái chai rượu theo sở thích của mình. Nguyên vật liệu thì họ sẽ cung cấp, họ sẽ chỉ cách cho mình làm. Wow, rất là hay. Để mình có thử thì những cái chai rượu, những cái hương vị rất là đặc biệt. Ví dụ như chai đậu nuts của Úc nè. Chai đó là làm từ cái hạt đậu kiểu như là cổ đại của Úc luôn. Và cái cách mà họ decor cái chai, thiết kế cái chai cũng rất là hay. Đây là Surfer Paradise. Mình đến đây ăn tối. Không khí đây rất là vui ha. Đồ ăn thì nhiều nè. Rồi có một cái chợ kiểu ven biển á. Các bạn có thể đi shopping, mua mấy cái đồ xinh xinh, yêu yêu. Hoặc cũng có thể đi ăn kem đồ. Đây. Nhìn Libya là thấy xịn rồi ha, thấy một buổi tối xịn sò. Thì đi Úc đi với mọi người trong đoàn được này rất là vui. Đúng là quan trọng là mình đi với ai, đi với bạn vui là mình vui. Khu vực và thành phố này mình thấy là những gia đình, bạn bè đẹp phù hợp. Buổi sáng trước khi về này thì Vinh đi khoảng 1 tiếng đồng hồ đến với cái chỗ gọi là Catch a Crab. Mình đi bắt cua. Vinh chưa bao giờ làm cái hoạt động này nên mình cũng cảm thấy rất là hào hứng. Sáng nay trời mát mẻ. Rồi đến nơi thì mình thấy cái tàu là thấy uy tín rồi ha. Bên trong khá là rộng, đầy đủ thiết bị. Có bàn ăn bên trong luôn, kiểu chắc là Vinh nghĩ nha, nghĩ là sẽ bắt lên xong rồi mình ăn luôn nè. Khu này đẹp quá à. Sau mà công sức bỏ ra thì đến giờ ăn rồi đây. Rồi, vậy là đây là hoạt động cuối của Vinh trong chuyến đi này. Đợt này thì Vinh đi Brisbane và Gold Coast. Các bạn có thể thấy qua video là hai cái màu sắc khác nhau, đều có những cái trải nghiệm rất là đặc biệt và rất là đáng giá. Ở đây Vinh cũng gặp gỡ những người bạn mới trong chuyến đi này của mình, như là có thể gặp gỡ người bản địa, người Úc ở đây, họ rất là thân thiện, rất là quý khách. Còn các bạn thì xem đến đây rồi, hãy cho Vinh biết là mọi người thích nhất hoạt động nào trong hành trình này nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi vlog này và Vinh hẹn gặp lại các bạn ở những hành trình tiếp theo. Xin cảm ơn rất nhiều và chào tạm biệt.